Cảm giác mà làm răng sứ bên anh có đau bằng cái cảm giác chia tay người yêu không? Dạ không, là em ngủ quên luôn. Em ngủ quên luôn. Đang mài răng. Vậy hả? Hello mọi người, mình là Sinh Can ở nha khoa Thiên Sứ Dentist quận Nhất và đây là Vinh Zaka. và đây là bé Trang Tây. Thì hôm nay mình sẽ có một cuộc phỏng vấn trao đổi sơ về với bé Trang. Em đã từng có người yêu rồi đúng không? Dạ, Thì cái cảm giác mà làm răng sứ bên anh có đau bằng cái cảm giác chia tay người yêu không? dạ không, là em ngủ quên luôn. Em ngủ quên luôn. Đang mài răng. Vậy hả? Đúng không? Quá trình em làm răng sứ mất bao nhiêu ngày? 3 ngày. 3 ngày hả? Phù hợp với em. Em cảm thấy hài lòng khi lên một răng sứ ở Thiên Sứ Dentist không? Dạ hài lòng với lại cách chăm sóc nói chung thì rất là ok. Ok. Có vấn đề gì là sẽ hỗ trợ. Ok, cảm ơn em nha. Hôm nay anh thay mặt Thiên Sứ Dentist thì em gửi em một bó hoa nha. Cảm ơn em đã sử dụng dịch vụ bên anh. Và món hoa này cũng tượng trưng cho sự luôn may mắn, hạnh phúc, thành công đến với Trang Tây nha. Ok, cảm ơn em.